Hello, xem nhé. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với series về xếp hạng cầu thủ theo từng vị trí. Và lần này sẽ là một vị trí cực kỳ quan trọng và được em quan tâm rất là nhiều. Đấy chính là vị trí CB, vị trí trung vệ. Và như tất cả các bảng xếp hạng khác, mình sẽ chia làm các mức như là mức tạm ổn, mức nên dùng, mức ngon và cuối cùng là mức ngon nhất. Và tất nhiên là những cái sự xếp hạng này đều dựa trên quan điểm cá nhân của mình, dựa trên những cái đánh giá của mình. Do đó thì anh em có bất kỳ góp ý nào thì hãy cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách chỉ cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Starpass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ tạm nhé. Ok, và chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng bắt đầu với danh sách là tạm ổn. Thì những con hàng ở danh sách này nói chung là cũng giống như cái tên của nó là tạm ổn thôi, không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Chúng ta có hai thẻ là Mo và Koeman. Hai thẻ này có phong cách khá là giống nhau khi mà khả năng đấm nhau chưa được quá ngon này. Ngoài ra thì hai cầu thủ này thường sẽ thiên về khả năng là phân phối bóng, và phân phối bóng thì thực sự hiện nay trong game chúng ta cũng không cần quá nhiều. Ngoài đời thì cũng khá là ngon nhưng mà trong game chúng ta cũng không cần quá nhiều về khả năng này. Tiếp theo là con hàng Thiago thì thẻ này cũng khá lâu rồi và từ lúc ra thì mình thấy cũng ít anh em sử dụng, và ngoài ra thì tốc độ chưa được quá ngon em ạ. Chúng ta có thẻ của Bastoni cũng tương tự như thẻ của Thiago thôi. Hai cầu thủ này thường thì thiên về khả năng chọn vị trí và cắt bóng hơn so với việc là chúng ta đấm nhau. Chúng ta có thẻ của Tomori, thẻ này thì có tốc độ ổn nhưng mà cầu thủ này thường xuyên bỏ vị trí em nhé. Ngoài ra nữa chúng ta có hai thẻ của Ricardo Carvalho. Hai thẻ này thì mình thấy nó không có quá nhiều điểm đáng nổi bật khi mà tốc độ mức là trung bình. Ngoài ra thì thực sự hai con hàng này thì nó sẽ thiên về khả năng chọn vị trí hơn, tại vì chiều cao của hai cầu thủ này cũng không quá ngon anh em ạ. Chúng ta có thẻ của Company này, thẻ của Đăng này, hoặc là thẻ của Carlos Puyol. Puyol thì tốc độ nó lại chưa được quá ngon và ngoài ra thì nó lại cực kỳ thấp anh em nhé. Ngoài ra chúng ta có thêm một vài thẻ mà có OVR cũng khá là cao như thẻ của Zimmerman, thẻ của Herrero hoặc là thẻ của Nesta. Thì những con hàng này tốc độ cũng chưa được quá ngon. Thực sự ở với trung vệ chúng ta không cần tốc độ quá nhiều, nhưng mà tốc độ chậm quá thì rất khó để có thể đeo bám được tiền đạo đối phương em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với danh sách là nên dùng. Thì về cơ bản những con hàng ở danh sách này cũng khá là ok và thực sự anh em hoàn toàn có thể sử dụng được. Đầu tiên là con hàng Koulibaly, một thẻ mà có khả năng đấm nhau tốt này, đánh đầu tốt và khá là mau chiến, nhưng mà con hàng này có tốc độ lại chưa được quá ngon nên là nó chưa được quá toàn diện. Ngoài ra chúng ta có thẻ của Cannavaro, thẻ này thì chiều cao hơi thấp em nhé, nhưng mà con hàng này có một điểm mạnh cực kỳ hay của con hàng Cannavaro, đấy chính là cầu thủ này có khả năng chọn vị trí, cắt bóng khá là tốt và anh em có thể cặp với những con hàng mà cao to đen hôi, con hàng mạnh khỏe như là con hàng Koulibaly. Tương tự là thẻ của Nesta thì cũng vậy thôi, tốc độ thì gọi là mức trung bình. Ngoài ra thì con hàng này có khả năng chọn vị trí thôi, thường là thiên về khả năng chọn vị trí hơn so với việc là đấm nhau. Chúng ta có cụ Dante thì anh em nhận được free trong cái phần sự kiện UTTI. Thì cầu thủ này nói thật là tốc độ chưa được quá ngon đâu, nhưng mà con hàng này vẫn là một con hàng khá là mau chiến khi mà đấm nhau tốt, chọn vị trí cũng tốt, ngoài ra đánh đầu tốt. Thực sự với những cầu thủ cao tuổi này thì thường thiên về khả năng là phán đoán nhiều hơn. Tiếp theo đây chúng ta có 3 thẻ mà cũng gọi là khá là tương đương nhau, đấy là thẻ của Kim Min-jae, thẻ của Klosterman hoặc là thẻ của De Ligt. Thì những thẻ này thì đều có tốc độ ổn này, có khả năng tranh chấp ổn, chọn vị trí ổn và chiều cao cũng khá là ok nhá. Những thẻ này thì mình thấy nó cũng kiểu sàn nhau thôi, nó không chênh lệch nhau quá nhiều. Ngoài ra chúng ta có thẻ của Cannavaro, thẻ này thì so với cái phiên bản tạm ổn thì cầu thủ này có tốc độ đã tốt hơn một chút, và ngoài ra nữa thì cũng được cải thiện rất nhiều ở khả năng kèm người, khả năng tranh chấp, khả năng đánh đầu và khả năng chọn vị trí. Thực sự cái bản này thì có OVR cao hơn nên là chúng ta cũng đã cải thiện được khá là nhiều thứ trong cái phiên bản 94 của sự kiện Hero này. Tiếp theo chúng ta có thẻ của Araujo, thẻ này thì trước đây cũng đã được sử dụng rất nhiều ở những top server, tuy nhiên thời điểm hiện tại thì mình cảm giác là nó hơi A-meta một chút. Con hàng này có tốc độ vẫn gọi là mức ổn này, ngoài ra cầu thủ này có khả năng tranh chấp đấm nhau khá là nhiệt nhá. Con hàng này thì đôi khi nó hơi bỏ vị trí em ạ. Tiếp theo chúng ta có thẻ của Van Hummel, một thẻ của sự kiện là UCL. Thẻ này thì tốc độ chưa được quá ngon đâu, nhưng mà những cầu thủ này thì thường có cái AI xử lý bóng khá là tốt, AI tranh chấp, cắt bóng khá là ok. Tiếp theo chúng ta có thẻ của Handicapé. Thẻ này thì mặc dù là một cầu thủ chỉ có Euro đề 90 thôi, nhưng con hàng này có tốc độ ổn nhá. Cầu thủ này có khả năng đánh đầu khá là tốt, khả năng tranh chấp khá là ok, nhưng mà con hàng này có một điểm trừ, đấy chính là chọn vị trí chưa được quá tốt em nhé. Tiếp theo đây chúng ta có hai thẻ của King hoặc thẻ của Baresi. Thì hai con hàng này thì về cơ bản thì tốc độ cũng chưa được quá ngon đâu. Ngoài ra thì những cái phần khác liên quan đến khả năng đấm nhau thì cũng gọi là tạm ổn, nhưng mà có cái điểm cộng đấy chính là khả năng chọn vị trí và khả năng cắt bóng cũng gọi là ok và chấp nhận được em ạ. Ngoài ra đây chúng ta có thêm một vài thẻ mà cũng đã rất lâu rồi, hiện nay thì cũng vẫn sử dụng được, chưa hẳn là A-meta, như là thẻ của Saliba này,
thẻ của Blanc một thẻ Icon Base, hoặc là thẻ của Virgil van Dijk một thẻ của sự kiện Welcome, Lucio, Cobbler, Stone, hoặc là thẻ Rudiger một thẻ của sự kiện UCL cũng khá là ngon. Đặc biệt là con hàng Cordoba vẫn là một thẻ mà có tốc độ tốt. Thực sự những thẻ này thì anh em nào mà nâng cấp lên vẫn hoàn toàn có thể sử dụng được anh em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với danh sách là ngon. Thực sự những con hàng này phải nói là quá ok và anh em hoàn toàn có thể sử dụng được. Ở đầu tiên là con hàng Cobbler, một thẻ của sự kiện Hero. Con hàng này thì phải nói là tất cả mọi thứ đều ok, có khả năng chọn vị trí tốt, cắt bóng tốt, đấm nhau tốt, nhưng mà có một điểm trừ. Thực sự cái điểm này rất là phân vân, đấy chính là tốc độ chưa được quá ngon. Ngoài ra chúng ta có con hàng là Rudiger, thẻ này thì có tốc độ ổn này, có tất cả mọi thứ cũng đều ok, nhưng mà cầu thủ này sẽ thường xuyên bỏ vị trí nên là nhiều lúc sử dụng sẽ hơi lăn tăn một chút, nhưng thực sự con hàng này vẫn là một con hàng cực kỳ ổn em nhé. Tiếp theo nữa chúng ta có hai thẻ là thẻ của Nesta và thẻ của Ferdinand. Hai thẻ này thì có phong cách khá là giống nhau khi mà có tốc độ ổn. Ngoài ra thì hai thẻ này thường sẽ thiên về khả năng chọn vị trí và cắt bóng hơn so với việc là đánh đầu. Do đó thì anh em có thể cặp với những cầu thủ khác mà có khả năng đánh đầu tốt nhé. Tiếp theo nữa chúng ta có hai thẻ của Virgil van Dijk. Thực sự thì Virgil van Dijk tất cả mọi thẻ đều khá là toàn diện khi mà có tốc độ đều ổn này, có chiều cao ngon này, có khả năng đấm nhau, khả năng chọn vị trí, đánh đầu, cắt bóng tốt. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với thẻ của Cordoba. Thực sự thẻ này một thẻ mà cực kỳ ổn nhá, có tốc độ phải nói là ngon này, có khả năng chọn vị trí tốt, khả năng đánh đầu tốt. Mặc dù chiều cao chỉ là 1m73 thôi nhưng mà cầu thủ này có khả năng chọn vị trí, bật nhảy khá là ok. Nhưng mà do cái chiều cao thấp nên là mình cũng sẽ hơi phân vân một chút và xếp ở danh sách là ngon. Tiếp theo là thẻ của Vidic. Thẻ này thì thực sự là một thẻ mà cực kỳ máu chiến và thiên về khả năng đánh đầu. Do đó anh em có thể cặp với những con hàng như là con hàng Nesta, con hàng Ferdinand hoặc cặp với Cordoba đều tốt. Nói chung là thẻ này là một thẻ mà sẽ thiên về khả năng dập nhiều hơn em nhé. Ngoài ra nữa chúng ta có thẻ của Baneni. Thẻ này thì phải nói là cũng đã từ rất lâu rồi nhưng mà vẫn là một thẻ ổn và là một cầu thủ mà có khả năng chọn vị trí, có cái AI phòng ngự cực kỳ ổn em nhé. Tiếp theo nữa chúng ta có thẻ của De Ligt, thẻ của Eder Militao. Hai thẻ này thì phải nói là cũng gọi là ổn, tất cả mọi thứ đều ok. Tiếp theo nữa chúng ta có thẻ của Tapsoba, một thẻ mà có tốc độ ngon này, con hàng này có tốc độ cực kỳ ổn. Cùng với đó nữa thì cầu thủ này có chiều cao là 1m94, cũng là một cái chiều cao cực kỳ ấn tượng ở phía trung vệ. Ngoài ra có thẻ của Konate, thẻ của Marquinhos thì cầu thủ này ở chiều cao thì cũng gọi là 1m83 thôi. Ngoài ra thì khả năng đấm nhau cũng chưa được quá ngon, nhưng mà con hàng Marquinhos này thường sẽ là thiên về cầu thủ có khả năng chọn vị trí và cắt bóng tốt. Do đó thì anh em có thể lựa chọn những thẻ cầu thủ nào mà có khả năng chọn vị trí tốt, có tốc độ tốt, cặp với những cầu thủ mà có khả năng đánh đầu và khả năng đấm nhau ok em nhé. Và cuối cùng chúng ta sẽ cùng đến với danh sách các cầu thủ ngon nhất tại thời hiện tại trong game FC Mobile ở vị trí là trung vệ. Và thực sự thì nhìn qua chúng ta cũng đều thấy là những con hàng này phải nói là cực kỳ uy tín. Ở đầu tiên là con hàng Manini. Con hàng này thì chúng ta không cần phải nói quá nhiều khi tất cả mọi thứ liên quan đến tốc độ, liên quan đến khả năng chọn vị trí, cắt bóng, cái AI phòng ngự, tất cả mọi thứ đều ok nhá. Và cầu thủ này thì anh em có thể cặp với một trong hai con hàng chính là Virgil van Dijk hoặc là con hàng Lucio. Hai cầu thủ này đều là hai cầu thủ có khả năng chọn vị trí tốt này, phòng ngự tốt, kháng đấm nhau và khả năng đánh đầu cực kỳ ổn nhá. Thực sự anh em có thể cặp Manini với một trong hai con hàng này. Tiếp theo là Ruben Dias. Cầu thủ này thì là một cầu thủ thiên về khả năng đánh đầu này, sức mạnh này, tranh chấp này. Còn về tốc độ thì con hàng Ruben Dias này lại chưa được quá ngon, nhưng thực sự vẫn là thẻ chất lượng để em có thể sử dụng. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với hai thẻ là thẻ của Saliba và thẻ của Kim Min-jae. Hai thẻ này thì tất cả mọi thứ cũng đều ổn nhá. Nói chung là so với những con hàng ở phần trước thì chưa được bằng đâu, nhưng mà thực sự hai thẻ này vẫn là hai thẻ mà cho những em nào kinh tế eo hẹp hơn một chút sử dụng và là những con hàng ngon khi mà có cái khả năng chọn vị trí cũng khá là ổn, cắt bóng tốt và phòng ngự cũng đều ok em nhá. Tiếp theo nữa chúng ta có thẻ của Marquez. Thẻ này thì tương tự như các thẻ trước thôi. Ngoài ra con hàng này có khả năng điều phối, xử lý bóng khá là tốt. Ngoài ra nữa chúng ta có thẻ của Sergio Ramos. Thẻ này thì là một thẻ mới của sự kiện là Centurion, có đấm nhau tốt này, tranh chấp tốt này, sức mạnh tốt, nhưng mà cầu thủ này có một cái đấy chính là cái tốc độ chưa được quá ngon. Và ngoài ra cầu thủ này sẽ thường xuyên là bỏ vị trí nhé, thường xuyên lao lên là bỏ vị trí khá là nhiều, nên là em nên cân nhắc khi sử dụng thẻ này. Ngoài ra nữa chúng ta có hai thẻ mà có cái tốc độ ổn, phòng ngự cũng ok, đấy chính là thẻ của Blanc và thẻ của John Campbell. Hai thẻ này là vẫn là hai thẻ mà mình đánh giá là thuộc top 10 CB nên sử dụng anh em nhé. Ok, và trên đây là bảng xếp hạng các cầu thủ đá ở vị trung vệ trong game FC Mobile tại hiện tại. Thực sự thì mỗi con hàng, mỗi cầu thủ sẽ có những cái điểm mạnh và điểm yếu riêng. Do đó thì anh em xem cái bảng xếp hạng này cũng chỉ để tham khảo thôi. Và hiện nay anh em đang sử dụng những trung vệ nào, anh em đánh giá sao về những con hàng đó thì cũng chia sẻ dưới phần comment nhé. Và tất nhiên là sau bên này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn nhé. See you soon. Yeah.